Bàn phím được thiết kế với layout TKL80 7 phím nhỏ gọn, giúp tiết kiệm không gian làm việc của bạn. Bàn phím có hai màu cực đẹp nha. Bàn phím sử dụng pin 3A nhỏ với chip tiết kiệm pin có thể sử dụng lên đến 40 ngày. Phím có hai mod kết nối không dây nha. Kết nối qua đầu USB Type-C và kết nối qua Bluetooth. Keycap được sản xuất từ nhựa PBT cao cấp siêu bền. Bàn phím được trang bị trục cơ Z Switch có cực êm và được trang bị hot swap 3 pin giúp bạn có thể dễ dàng cút tùm theo sở thích.